Thưa bệ hạ, tiền gửi 200.000 quân. Họ phải nhiều đơn vị kẻ thù đi khắp nơi đốt, giết, cướp bóc. Hàng chục ngôi làng đã bị ảnh hưởng. Quái gì? Mấy tời vẫn chưa được giải quyết. Người đạt lại đến làm chuyện. Thưa quý vị, các bạn nghĩ sao? Bệ hạ, khi Đại Minh thành lập nước Cộng Hòa, thiên tai không ngừng trong những năm còn lại. Bây giờ lại kết nối các chiến binh. Vi thần đề nghị phái sư giả đi. Làm sao có thể tranh thủ vài năm để hồi phục sức khỏe? Nếu bệ hạ chuyển quân từ nơi khác, phải mất ít nhất 1 tháng. Đến lúc đó, tôi em rằng người dân biên giới đã bị tàn sát từ lâu rồi. Bệ hạ sẽ đưa 50.000 quân đến biên giới để hỗ trợ và giết người Đa Đa trở về. Bệ hạ, người Đa Đa cũng rất kiêu ngạo. Một khi lần này và họ sẽ nghĩ chúng ta đánh cắp, chắc chắn sẽ tấn công một lần nữa. Vị tướng cuối cùng nghĩ rằng họ phải bị khuất phục. Mấy tên ngu ngốc các người suốt ngày đều biết đánh giết. Bạn đã xem xét gánh nặng của người dân chưa? Có bao giờ nghĩ đến áp lực chi tiêu quân sự của triều đình lớn như thế nào không? Đánh giết tốt hơn là thối rữa như các bạn. Nho cường, chẳng lẽ còn hy vọng các người bảo vệ đất nước? Vấn đề này dân quân tường mắng. Một bên kết hợp, một bên chủ chiến. Tiếng ồn đó là không thể tách rời. Thái tử, ngươi có gì muốn nói không? Con trai tôi sẵn sàng dẫn quân đến biên giới để hỗ trợ. Đi bộ, thái tử là chủ của Đông Cung, kế hoạch quốc gia, đừng dễ dàng ra chiến trường. Lúc này rất nhiều đại thần hoảng sợ, nếu thái tử Chu Bưu chết trên chiến trường, sau này ai sẽ kiềm chế Chu Nguyên Chương? Bạn biết đấy, Chu Nguyên Chương rất nóng tính. Trước đây ngựa hoàng hậu lại đổ cũng tốt, bây giờ họ đều trông cậy vào Chu Bưu để cứu mạng mình. Mà Chu Nguyên Chương cũng không muốn Chu Bưu lên chiến trường. Ngươi là thái tử, ra trận không phải là trách nhiệm của anh, đừng nói nữa. Chị ơi, chị có kế hoạch tốt rồi. Chi nhiều tiền hơn để chiến đấu cũng tốt hơn là bồi thường cắt đất. Tôi chủ trương chiến tranh thế giới thứ nhất đến. Vô đạn đấy, bạn nói thật dễ dàng. Bạn biết đấy, xây dựng một đội quân, chống lại 200.000 quân địch, cần bao nhiêu lương thực và vũ khí. Tiền đó từ đâu ra? Bạn là bác sĩ kiểm duyệt của Viện trưởng Trần Đông phải không? Vậy theo ý bạn, có phải trực tiếp gửi tiền cầu hòa không? Vậy thì không cần phải đánh nữa. Viên chức không có ý đó, mà là đề nghị noi gương nhà Hàn đối phó với người Hôn. Gửi sứ giả đi, gửi thêm một công chúa để kết hôn. Chỉ vài năm nữa chúng ta có thể tấn công lại. Một lõi là được rồi. Gửi con gái anh đi, vua có thể làm chủ, làm cho con gái của bạn trở thành công chúa thì sao? Thực ra không chỉ có võ tướng cười, trái tim của Chu Nguyên Chương cũng rất vui. Hắn cũng không dám nói thẳng. Ngược lại, con tôm này là cái gì cũng dám nói. Vậy thì bạn vô lý. Viên chức này chỉ đề nghị, làm sao tôi có thể để con gái tôi đi? Được rồi, quay lại vấn đề đi. Hạ Nhi, nói kỹ xem chúng ta nên đánh như thế nào đi. Con trai tôi cảm thấy, trước tiên phải cử một vị tướng dẫn quân đến canh gác biên giới. 1 tháng nữa mang theo tất cả binh mã tập hợp, có thể phản công quy mô lớn. Vậy anh nghĩ gửi ai? Lại mất bao nhiêu người? Tôi đi. Ngọc Sành chắc chắn không được, gã này ích kỷ quá. Bây giờ chỉ có vài trăm người. Để anh ta đi không phải là để anh ta tự do sao? Từ đánh cũng không được, ông ấy già rồi. Thân đề nghị phái Trường Hưng sau dẫn quân 50.000 trấn vệ là được. Ồ, sao? Tướng quân, ông có muốn không? Sẽ không muốn. Vậy thì làm theo ý của tiên đi, ngươi đi xuống điểm binh đi. Bệ hạ, nhưng chuyện vẫn chưa kết thúc. Lam Ngọc thấy mình không nhận được lợi ích gì, nhưng lại để cho người hầu ra ánh đèn sân khấu. Nghĩ xem thế nào cũng phải làm khó hắn một chút. Thưa bệ hạ, 90% địa hình là đồng bằng núi thấp. Chúng rất giỏi cưỡi ngựa và bắn từ nhỏ, và giống ngựa rất tốt. Ngựa của chúng ta sợ là không kịp. Vậy bạn có ý kiến gì không? Bệ hạ, Mạc tướng Giác Bát điện hạ giỏi binh pháp lại nghiên cứu, gửi nhiều loại vũ khí nóng. Sao không để anh ta tìm cách đối phó với ngựa của Đa Đa? Lời này của Lam Ngọc, tướng quân Hoài Tây phái đều phản ứng, bởi vì họ đều muốn giải quyết vấn đề này. Bầu không khí đến rồi. Ngay cả công chức trước đây cũng theo xem xét lại. Bệ hạ, tôi đề nghị, không bằng để cho Bát điện hạ theo cảnh tướng quân cùng đi biên giới. Thích hợp hơn 8 điện hạ đọc qua binh thư và giỏi tấn công. Có anh ta ở đây chắc chắn sẽ giữ cho biên giới an toàn. Những người này, thật ra chính là sợ người Tô mỗi ngày ở lại kinh thành, theo dõi họ, bắt được chúng. Rốt cuộc, Hội đồng Nhân dân thực sự làm họ sợ hãi, cho nên mới có cảnh tượng trước mắt này. Nói là để đi hỗ trợ phòng thủ, trên thực tế đều muốn tôm chết ở biên giới mới tốt. Nhưng mà người tôm làm sao có thể không biết mặt mũi của họ? Không phải chỉ muốn tôi đi chết sao? Tôi không đi, xem anh có thể làm gì tôi. Phụ hoàng con thần có lòng tin đối phó đánh. Yêu, đây là sợ chết rồi. Chu Nguyên Chương im lặng, hắn không muốn giết người, lại không muốn mất mặt trước mặt dân võ bách quan. Hạ Nhi như vậy đi, bạn nghĩ ra cách trong vòng 1 tháng, áp chế lợi thế ngựa của Đa Đa. Tốc độ tối đa của ngựa của phụ hoàng Đa Đa là bao nhiêu? Để tôi nói cho anh biết, ngựa của Đa Đa nửa tiếng có thể chạy được 40 km và tốc độ ngựa của chúng tôi là khoảng 35 km. Phụ hoàng yên tâm đi, chỉ cần nửa tháng thôi, có thể chế tạo vũ khí chống lại Đa Đa. Đường Vương đừng quá tự tin. Nếu nó thực sự đơn giản như vậy, chúng ta đã tiêu diệt Đa Đa từ lâu rồi. Tôi rất vui.
Tại sao anh luôn có vấn đề với tôi? Nếu đại tướng Lam, ngươi không tin, chúng ta sẽ đặt cược một lần. Mày muốn đặt cược gì? Ngươi thua thì sao? Nếu tôi thua, tôi ủng hộ anh vô điều kiện. Nhưng nếu tôi thắng, vậy mời đại tướng Lam đến quảng trường Chu Tước của Bôn. Lam Ngọc im lặng như thế nào? Sau Vịnh Sương, nếu triều đình một trai võ tướng thật sự thua, mặt đó đương nhiên sẽ không còn nữa. Sao không dám nữa? Nếu không dám thì đừng có chó sủa ở đây. Tướng quân có sợ không? 4 khẩu đại bác ở nhà. Được rồi, vua đồng ý rồi. Tôi vui vẻ hứa hẹn như vậy. Không có cách nào đâu. Lời ác ý đặt xuống không nhận lại được tiền. Tướng quân cũng chờ xem. Tầm bắn của những mũi tên này là bao xa? Tầm bắn tối đa khoảng 200 mét. Tầm bắn sát thương hiệu của khoảng 150 mét. Không đủ. Công chúa, chúng ta đều có súng trường, sao lại đến làm cung tên nữa? Vậy ngươi nói trừ Yến Vương và Bảo Hiểm Mưa lấy qua, bây giờ còn bao nhiêu súng trường? Còn lại mấy trăm cái. Bạn nói mấy trăm cái kia chỉ có tác dụng. Mày có thể đánh bao nhiêu người? Ồ, hóa ra là đánh rồi lại làm chuyện nữa. Thôi đi, lấy cây bút nào. Mày sẽ mất bao lâu để xây dựng một công ty như vậy? Có bản vẽ thì không khó. 2 giờ gần hết rồi. Vậy thì đi đi. Tôm sắp xếp xong nhiệm vụ đi dạo trong sân. Đột nhiên vài tiếng chim hót khiến Tôm chú ý. Nếu có thể chế tạo vũ khí như chim, có thể tự mình tấn công kẻ thù, không phải là bất khả chiến bại trên đồng bằng sao? Phần lớn Đa là đồng bằng. Người Tôm tưởng tượng về một con chim gỗ, sau đó buộc thuốc nổ và bắn cùng với Ganu, trực tiếp có thể nổ tung trước quân địch. Lão Mai, ông tìm người làm cho tôi mấy chục con chim gỗ trước. Loại cứ trẻ con chơi là được. Bắn điện hạ. Giáo viên làm theo hướng dẫn của bạn. Mấy ngày nay người đến Vương Lâm Các tiêu tiền. Tôi đã ghi lại tất cả rồi. Làm tốt lắm. Nhớ nội dung và rất chi tiết. Giáo viên, không phải bạn nói không điều tra để tiêu thụ sao? Tiền của người ta lấy từ đâu? Mê mơ, bạn có biết luật đánh cá là gì không? Đệ tử ngu ngốc, chưa từng nghe, nói một cách đơn giản, đó là một cuộc điều tra cám dỗ, sau đó dụ dỗ pháp y triều đình. Nhiều quan chức tham nhũng ẩn giấu rất sâu, ngay cả vệ binh cũng không tìm thấy, cho nên đây cũng là một trong những giá trị tồn tại của quân Lâm Các. Ồ, hóa ra là cô giáo, cô đang cố tình đặt bẫy. Hãy để con cá ẩn bị mắc câu. Một chữ. Xin chào, chỉ là một thói quen nhỏ thôi. Vậy bây giờ cá mắc câu có bắt được không? Không vội, phía trước đều là cá nhỏ tôm nhỏ, ông lớn vẫn chưa cắn câu. Nhớ, chuyện này thì 3 người chúng ta biết. Bạn đừng nói lung tung, ngay cả cha cô cũng không được biết. Đệ tử hiểu. Công chúa, công nô đã làm xong rồi, vui lòng chuyển sang kiểm tra. Wow. Tuyệt vời. Mai, cậu ước tính tầm bắn bao xa? Ban đầu dự kiến là 500-600 mét. Khoảng cách có thể, bây giờ chỉ là chim cỗ thôi, và lượng chất nổ mà chim cỗ mang theo. Nếu nặng quá không bay được, nếu quá ít thì vô dụng. Yên tâm đi, thưa bệ hạ, đưa cho tôi để kiểm tra, cứ chờ tin tốt đi. Điện hạ có phát hiện mới. Cách đây một thời gian, 200.000 đại quân của Đa đã tiến vào và chụp ảnh một nhóm nhỏ người vào thủ đô sớm. Hiện tại, trong số đó có 2 người cải trang thành thương nhân. Đã bị chúng tôi bắt rồi. Đã thử chưa? Đã xem xét. Theo lời kể, còn có một nhóm người nữa. Công chúa Đa thì sao? Không. Công chúa Đa ngụy trang vào thành có mục đích gì? Trở về điện hạ đám người kia phòng trừng cũng chính là tiểu lâu lầu. Không biết quá nhiều điều cốt lõi. Vậy thì, hãy tìm công chúa này càng sớm càng tốt. Vài ngày sau khi công chúa Đa vào thành phố, quân đội mới bắt đầu đốt, giết và cướp bóc. Không, chắc là có vấn đề ở đâu đó. Đại nhân còn có một chuyện quên nói. Bạn nói bạn yêu cầu tôi điều tra Blue Gate. Hiện tại, đã có rất nhiều bằng chứng về các con nuôi của ông ta. Danh sách này gần như bao gồm Ngọc Xanh, tất cả các con nuôi, giết người, phóng hỏa, tham ông và hối lộ. Có thể nói là không ác không làm. Được rồi, tôi biết rồi, chờ thời cơ chín muồi tôi sẽ xử lý. Bạn đi làm trước đi. Con trai cha nuôi gần đây phát hiện có người nhìn chằm chằm vào tôi. Có thể nào triều đình sẽ động thủ với chúng ta? Yên tâm, chúng ta là những người đầu tiên đi theo bệ hạ. Hắn không thể động tay chúng ta. Tất nhiên, tôi là chú của thái tử. Tại sao bệ hạ lại tấn công tôi? Nghĩa phụ nói là, bây giờ chúng tôi có kế hoạch cho Tôm. Tên khốn kiếp đó có một bài học, để hắn khỏi nghĩ mình thật sự có cánh cứng. Chính xác, tôi đã thấy cậu ấy khó chịu từ lâu rồi. Điều tra khắp nơi ai tham ông nhận hối lộ. Một số người thân của tôi bây giờ đều đã chết. Không thể hành động liều lĩnh, miễn là không phải trực tiếp với gia đình. Phần còn lại các bạn cứ làm bừa đi. Ngoài ra còn có một người không thể cử động, đó chính là Từ Diệu Cẩm. Hắn dù sao cũng là con gái của Ngụy Quốc Công. Đừng tự tìm đường chết. Nghĩa phụ yên tâm, tôi chờ trong lòng biết.
Bùm bùm, bùm bùm bùm. Công chúa, cậu có chuyện gì vậy? Đây không phải là đến tìm bạn báo cáo công việc sao? Nhà vua nghĩ rằng bạn đến đây để ăn và uống. Thật không phải điện hạ. Gần đây ta hợp tác được không? Đưa tiền cãi nhau vào kho. Nhưng vừa mới làm xong, bên dưới liền phái người lấy tiền đi. Cuộc sống của lợn già bình thường cũng không dễ dàng. Thị trấn này tốn rất nhiều tiền cho mọi thứ. Mỗi tháng chi tiêu ít nhất hơn 1 tỷ lượng bạc. Thật sự là một chút. Đi thôi, đưa cô đi ăn cơm. Đúng lúc Tôn Nhân đưa Tiêu Sách đến cửa Hy Phăng Chân, nhìn thấy một người đàn ông ăn mặc thư sinh, đang cãi nhau với mấy tên lưu manh địa phương. 3 ngày đã trôi qua, bạn trả tiền ngay. Nếu không đừng trách tôi. Mấy ngày nữa nhà hàng sẽ trả lương. Xin các vị đại ca khoan dung thêm một chút được không? Vớ vẩn, tôi thấy bạn chỉ nợ dọn dẹp thôi. Các huynh đệ dám chết hắn. Mấy tên lưu manh địa phương xông vào, quả đấm lớn bao cát đập vào thư sinh Viên Đình. Không phải là Viên Đình học giả số 1 bảng trung học sao? Tiêu Sách như vậy một cái mắng thấp, tôi mới nhớ ra. Lực không phải là sói nói, vị trí thứ nhất trong kỳ thi hoàng gia năm nay đang làm việc. Đúng lúc Tôn Nhân định cứu Viên Đình, một người đàn ông da đen, một cước đá đầu côn đồ bay đi. Sao lại là người phụ nữ này? Sao anh lại quen nhau? Điện hạ, tên hắn là Đào Ngọc, nói là quận Long Khê đến làm ăn. Mấy ngày trước nhờ tôi làm giao thơm cho anh ta. Người phụ nữ này nhìn thế nào cũng không giống một thương nhân. Theo lời dặn, còn có một nhóm người là công chúa Dada. Con chú thì sao? Chẳng lẽ đám người này chính là công chúa mà Dada phải tới? Nè, trả lại tiền cho họ. Sau này không thể nhờ họ vay tiền nữa. Cô Đào, Ion không dám quên, mấy ngày nữa nhà hàng sẽ phát lương. Tôi có thể tự xử lý được. Cái này còn quản lý khách sạn cũng quả máu lạnh. Bạn gặp khó khăn thì không thể trả lương trước được sao? Thật sự không có chút cảm xúc của con người. Ô, cô Tao, chúng ta gặp lại nhau rồi. Vua Đạn là vua. Là chủ nhân, tôi chưa bao giờ gặp vua Đạn. Bạn là nhà vô địch, không cần làm món quà này. Dậy đi, cảm ơn. Gặp gỡ là duyên phận, sao chúng ta không cùng nhau đi ăn cơm? Được rồi, vậy hôm nay cô Ben sẽ ăn. Điện hạ có thể giúp tôi ký tên lên cây không? Cha nhà điện hạ là thị lang của bộ hình sự. Bạn biết, sinh nhật 15 tuổi của em, anh có thể đến nhà em ăn tối không? Cái này một lát vô số thiếu nữ vây quanh hạ nhân. Một số nhà là kinh doanh, một số gia đình là quan chức. Từng cái một nhà giàu thiên kim tiểu thư liều mạng đẩy về phía trước. Thật sự rất đáng sợ. Xem ra Đạn vương điện hạ của chúng ta rất được hoan nghênh. Ion Tinh, tại sao bạn lại bị người ta đòi nợ? Điện hạ, trước đây tôi đến kinh thành để tham gia kỳ thi hoàng gia. Sau đó không có tiền, bị một người vợ nhận nuôi. Kết quả người vợ kia thời gian trước bị bệnh, không có tiền điều trị. Vì vậy, tôi đã vay tiền từ họ. Ồ, vậy à? Vậy đã vay bao nhiêu? Tôi mượn 5 lạng, tôi có thể trả lại tiền lương tháng trước. Hóa ra họ nói đó chỉ là tiền gốc và lãi suất 1 tháng 45 lạng. Cho vay nặng lãi. Vì bạn là trạng thái, tôi nghĩ nhân cách của bạn cũng được. Vậy bổn vương sẽ thuận tay giúp ngươi một chút. Bạn không cần phải lo lắng về tiền bạc, tôi sẽ xử lý. Cỏ dân, cảm ơn Đường Vương điện hạ. Vì bạn là trạng thái, vậy thì anh là một tên khốn. Anh nên làm gì đó cho đất nước, không thiếu người chủ. Bạn có muốn đi thử không? Cảm ơn điện hạ. Dân quê tạm thời chưa từng nghĩ đến làm quan. Vì sao thiên hạ người 10 năm cửa sổ lạnh? Không phải chỉ vì một công dân sao? Điện hạ Viên mặc dù không tài, nhưng cũng không muốn ở chung phòng với những quan chức tham nhũng đó. Ion Tinh nói rất mạnh mẽ, làm mọi người ở đây ngạc nhiên. Tôm không quan tâm. Từ xưa, người tự xưng thành cao không ít, không nhiều lắm. Một cái là Viên Đình. Thế là hắn tìm Đào Nguyệt nói chuyện. Cô Đào, cô đến từ Long Tây, có rất nhiều mỏ phía Tây ở đó. Bạn có thể giúp Ben King vận chuyển đá đến đây không? Điện hạ muốn cầu đá làm gì? Đương nhiên là chế tạo thêm vũ khí. Vậy tôi sẽ gửi giấy ly hôn cho gia đình. Hãy để họ đưa mỏ Tây đến đây. Mỏ Tây ở Long Tây đã bị người dân địa phương đào giống từ lâu rồi. Mấy năm nay 1 tấn cũng không lấy ra được. Chưa kể 10 tấn. Cái gì đây, Đào Việt? Rất có thể là công chúa Dada mà anh ta nhắc đến. Cô Đào, cô kinh doanh, tôi cũng kinh doanh. Vị vua này rất tò mò về những gì bạn mua. Tôi không biết, chúng ta có thể hợp tác. Đào Việt bây giờ hoàn toàn bị người tôm dắt mũi đi. Và anh ấy nghĩ đó là một điều tốt. Như vậy không chỉ có thể học kiến thức về kinh doanh và lửa, còn có thể tìm cơ hội làm ra một số chuyện quốc gia. Tôi chủ yếu nói về những loại thực phẩm này. Nếu điện hạ có kênh, có lẽ chúng ta có thể hợp tác. Nói không vẫn là kịch, không vẫn là lụa. Tất cả đều phải có công dụng riêng. Tốt, vậy trưa mai bạn đến bổn vương phủ thảo luận chi tiết nhé. Thực ra người tôm không thực sự muốn sinh con với Đào Nguyệt. Ý là muốn có nhiều cơ hội hơn. Lời nói của Đào Nguyệt, nhưng mà đại hổ bên cạnh bắt đầu lo lắng rồi. Cô ơi, ngày mai không phải nói muốn đi Tây Thiên Bồn bái Phật Thương Tượng sao? Đại hổ không dám để công chúa đi vương phủ. Hắn dường như nhận thấy người tôm có thứ gì đó. Nửa ngày qua lại là quá đủ. Đừng lo chuyện này nữa. Tiểu thư này có sự đo lường của riêng mình. Thiên hạ dưới lầu Lam Ngọc tướng quân Triệu Nguyên Đình. Viên ngọc xanh này lại là con bướm đêm gì vậy? Nếu đại tướng Lam tìm ngươi, vậy thì đi đi. Ngươi chính là năm nay Trạng Nguyên Đình, đúng không?
Vị tướng này là khách của Thái tử Vĩnh Xương Hầu Đông Cung. Tôi hỏi anh có gan thử không? Sói đỏ bên trái có nguy cơ cao hơn sói đỏ bên phải không? Chẳng phải là vừa vặn vịt đi hoàng thành một cái sao? Cảm ơn bạn, sói hầu cũng đề nghị nhỏ sẵn sàng thử. Điện hạ, vị tướng này không cao lắm. Coi thường làm quan sao? Không phải nói là hoành tráng. Không phải là đóng cửa trước sao? Đi thôi, nhà vua mệt rồi. Nhờ sự tôn trọng của hầu gia và thái tử, tôi sẽ cố gắng hết sức vì đất nước và nhân dân. Chàng trai của bạn sẽ không thích cô gái đó, phải không? Thích thì có ích gì? Hắn vẫn luôn nhìn Đường Vương. Tôi không xứng với anh ta. Bây giờ anh là thị trưởng bên trái. Nếu anh có thể giúp tướng Ben, tôi sẽ giúp cô gái đó. Hai người đều mang thai ma quỷ. Không biết, công chúa Đa Đa sao có thể nhìn thấy người như Viên Đình? Milgin, bạn ở đây. Vua Đường đã về, vậy tôi sẽ về trước. Tôi đã mang thịt ướp về. Nếu không thì ăn cơm xong rồi mới đi. Đúng vậy, dì, hai người còn 3 tháng nữa là kết hôn. Còn về đâu nữa? Dì ơi, đây là nhà của dì, sao không thể ở lại với chú ba? Cũng tiết kiệm chạy tới chạy lui sao? Các ngươi còn nói lung tung nữa ta sẽ đánh chết các ngươi. Ở lại. Đừng hiểu lầm, ngày mai có một cô gái giàu có ở quận Long Tây đến đây nói chuyện làm ăn, đang nghi ngờ hắn là công chúa Đa Đa. Tôi hy vọng bạn có thể ở lại và giúp tôi kiểm tra. Nghe được đây, Từ Diệu cầm đỏ mặt gật đầu. Chu Cao Niên ngây thơ hỏi Chu Cao Tuyết ca, có phải dì muốn sinh cho chúng ta một em trai không? Hoặc em gái? Đây chính là người phụ nữ tài năng đầu tiên trong truyền thuyết, trong đó là Khuynh Quốc Khuynh Thành. Quả nhiên không được phép truyền danh. Này, quá khen rồi. Nếu không uống trà trước đi. Cảm ơn chị, nhưng tôi muốn đi vệ sinh trước. Tôi sẽ nhờ người đưa cô đi. Không cần, tôi tự đi là được rồi. Nếu Đào Nguyệt cô nương không thích thì tự đi đi. Các bạn có thấy gì không? Hình như chỉ là đánh chuột. Dù sao tôi chỉ nhìn thấy một bóng đen, sửa một chút thì biến mất rồi. Không, vừa vào cửa thì bị phát hiện. Là mũi tên thư từ của nô lệ Thiên Nô. Họ là cánh tay phải của Hoàng đế Đa Đa. Làm sao có thể có thư từ với tôm? Còn có rất nhiều chức vụ khác. Thậm chí cả thương nhân. Đại ca, bên dưới hình như có người. Này, mày là ai? Lén lút, chắc là kẻ trộm. Tôi không phải kẻ trộm, ta là khách của vương gia các ngươi. Nếu là khách, sao lại trốn dưới gầm giường? Cô là tình nhân của chú tôi à? Ba anh em, anh nói một lời với em. Làm ngắn mạch não của Đào Nhạc rồi. Phải, đừng nói gì cả. Tôi là tình nhân của chú Tám các bạn. Sau này chúng ta sẽ là gia đình. Các người sẽ giữ bí mật cho tôi chứ? Chu Cao Hồng là hạt đậu vàng trong truyền thuyết. Ở đâu có dễ đối phó như vậy? Hắn trực tiếp đưa tay ra trà sát ngón tay Niêm Phong Phí. Không đủ, anh xem chúng tôi như kẻ ăn xin sao? Chính là chúng tôi nhưng là của Hồng Bắc Bình. Như vậy chưa đủ tiền tiêu vặt một ngày của chúng ta. Đó là tất cả những gì tôi mang ra đây. Cô có thể làm tình nhân của chú tôi. Làm sao có thể nghèo như vậy? Là chú Tám của tôi, cho quản gia của anh ta. Dì Chu Nhân, 1 tháng 10.000 lượng. Bạn chỉ có 1.500. Không phải là kỹ thuật của bạn không được. Không bỏ phiếu cho chú Tám của tôi. Chào, đến đây, cuốn sách này tặng bạn rồi. Sau này học thêm. Gói công nghệ của bạn nâng cấp gấp 10 lần. Dễ dàng giữ chú Tám của tôi. Vương phủ này đều là hoa kỳ lạ. Hai đứa nhỏ cũng dám học người tống tiền. Quá tàn nhẫn. Không bao giờ đến đây nữa. Điện hạ vẫn là tâm tư của ngươi. Đào hố trước rồi chờ hắn nhảy. Thì ra, tất cả đều là thư từ do Tông chuẩn bị trước. Sau đó làm cho công chúa Đa Đa tin là thật. Gửi tin nhắn lại cho Đa Đa. Những thư giả đó, Hoàng đế Đa Đa có tin không? Một khi hạt giống nghi ngờ được gieo trồng, mối quan hệ của họ không thể tin tưởng như trước. Chờ các tướng sĩ chúng ta gặp nhau, đến lúc đó trong tình hình bên trong và bên ngoài của anh có thể dễ dàng đánh bại chúng. Điện hạ, tôi là người phụ nữ tài năng đầu tiên ở kinh thành. Tại sao không để bạn làm danh sách? Ha ha, Milky nói đùa rồi. Chú Tám làm theo lời chú dặn. Chúng tôi đã gài bẫy tình nhân của anh. Tình nhân gì tình nhân? Chú Bát, người phụ nữ đó nói là tình nhân của chú. Người khác còn kỳ lạ, đã cho chúng tôi rất nhiều tiền giấu kín. Các người nói cái gì vậy? Làm sao tôi có thể có tình nhân được? Đây là người đẹp kia bảo tôi chuyển cho bạn. Cô ấy nói anh không giỏi. Có rảnh xem sách này nghiên cứu thêm. Làm sao anh có thể đọc một cuốn sách bẩn thỉu như vậy? Ôi, chú Hồ Bác, chú còn không mau đến chỗ dì Hồng đi.
Viên Đình, người phụ trách đánh giá thăng chức quan chức triều đình. Hiện tại thượng thư vẫn chưa xác định được, bạn là người phụ trách bộ phận thất bại. Hầu ra cần hạ quan làm gì? Rất đơn giản. Hiện tại phụ trách tuyển dụng vị trí trống trong triều đình. Bạn chỉ cần đối lập với anh ta là được. Hạ quan, nhưng nghe nói thái tử và Tôn có quan hệ rất tốt. Hắn không đồng ý. Chúng tôi rất thụ động. Đừng lo chuyện này nữa, tất cả do đại tướng Ben. Cứ thử đi. Với sự đảm bảo của Bluegate, Ian Tinh cũng không còn do dự nữa. Đối với Tom, Ian Tinh cũng rất khó chịu, mặc dù không có thù hận, nhưng hắn cực kỳ chạy trốn cái nhìn của người Tom, cho nên hắn cần cơ hội. Thật tuyệt vời. Điện hạ bây giờ còn hài lòng không? Không tệ. Thuốc súng của lão Mai chứa đầy những miếng sắt vụn và những quả bóng thép. Tôi cần tăng sức mạnh. Thưa điện hạ, đề nghị của ngài rất tốt, không bao giờ thể hiện lòng thương xót với người đạt. Thưa điện hạ, khẩu súng này tên là gì? Vịt bay. Cái tên rất độc đoán. Vậy chúng ta phải làm bao nhiêu cái phù hợp? Trước tiên hãy làm một bộ mời nhìn nhé. Cấp dưới thì sắp xếp người làm. Thưa điện hạ, ông chủ nhà tôi mời ngài đến cứu ông ấy. Bố chồng sao vậy? Điện hạ, khi nào ngài đi sẽ biết, dù sao lão nô cũng không hiểu.